Hello, xin chào tất cả quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Nhà Ép. Ngày hôm nay thì chúng ta đang được hòa mình vào bầu không khí rất là thoải mái, mát mẻ và dễ chịu ở tại khu R2 Swan Lake Onsen Eco Park. Và trong chương trình lần này thì chúng ta sẽ cùng nhau tới đây để tham quan, review và trải nghiệm một căn hộ có tên là Garden Villa. Căn hộ mà lại có tên là Garden Villa, nghe vừa là lạ mà lại còn vừa rất là hấp dẫn nữa. Vậy thì ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau khám phá xem điều gì thú vị đang chờ đợi phía trước nhé. Xin mời! Xin giới thiệu tới quý vị và các bạn, đây chính là căn hộ mà ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau trải nghiệm. Một căn hộ có diện tích một sàn ban đầu là 60m² này, và nó có chiều cao tầng lên đến 5,7m. Và sau đó đã được các kiến trúc sư của QPS Home cải tạo lại thì bây giờ nó thành một căn duplex với 2 tầng. Và toàn bộ cái không gian ở dưới tầng 1 sẽ là những không gian sinh hoạt chung như là phòng khách, phòng ăn, phòng bếp. Và ở trên tầng 2 sẽ là không gian dành cho 4 phòng ngủ và 2 phòng vệ sinh. Tại sao lại như vậy? Thì sau khi mà chia sẻ với đơn vị thiết kế thì chúng tôi được biết là gia chủ của ngôi nhà này là một gia đình với rất nhiều thành viên, và họ chỉ về đây vào dịp cuối tuần để nghỉ dưỡng thôi. Cho nên là nó phải đáp ứng được cái nhu cầu về nghỉ ngơi này, về giải trí này, và cũng phải có rất nhiều phòng ngủ để các thành viên trong gia đình có thể thoải mái để ngủ lại đây. Thật đầu khi mà em nghe thì em nghĩ là 60m² mà chia được 4 phòng ngủ cộng với cả 2 phòng vệ sinh thì em nghĩ là em tưởng là anh đùa. Nhưng mà lát nữa thì mọi người sẽ hiểu tại sao Linh và anh Duy lại cảm thấy rất là ngỡ ngàng với công trình này đến như vậy. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục quay trở lại với không gian tầng 1, nơi sẽ có những không gian sinh hoạt chung, ví dụ như là phòng khách này, phòng ăn, khu vực bếp. Đúng rồi, ngoài những không gian mà Khánh Linh vừa đề cập đến thì chúng ta còn có một cái phần sảnh ra vào cũng khá là rộng rãi ở đây. Ở sảnh ra vào tất nhiên rồi chúng ta sẽ có tủ để giày này, và ở ngay phía bên này sẽ là lối thang bộ để dẫn lên tầng 2. Và ở dưới cầu thang thì đơn vị thiết kế cũng có thiết kế tiểu cảnh trang trí đúng với tinh thần của khu Swan Lake Onsen, đó chính là phong cách Zen Nhật Bản. Và với rất là nhiều những cái loại cây mà thực ra đây là cây giả nha mọi người. Và em thấy đây là một cái quyết định rất là đúng đắn. Chính xác. Tại vì là nếu mà chúng ta trồng rất là nhiều cây thật ở trong nhà thì đôi khi là với khí hậu của miền Bắc, đặc biệt là Hà Nội, nó sẽ có độ ẩm cao này, điều đó sẽ gây ra là nhiều côn trùng. Đúng rồi. Rồi là cũng khó cho cái việc là chăm sóc, đúng không? Chưa kể là nếu như mà để cây thật ở đây thì chúng ta sẽ phải tưới cho nó, thì sẽ có hệ thống là tưới tự động này kia ở trong nhà ấy. Và chắc chắn là ở cái khu vực này thì cây nó cũng sẽ không thể nào mà đón được nhiều ánh sáng tự nhiên để phát triển được. Do vậy là đôi khi chúng ta quyết định dùng cây giả vờ thì nó cũng là một quyết định rất là hợp lý, đúng không? Rồi đằng sau cái khu vực sảnh này thì sẽ là không gian bếp. Rồi bếp thì Khánh Linh thấy sao nào? Bếp thì Khánh Linh thấy đây là một khu vực bếp phải nói là có thiết kế chuẩn sách giáo khoa. Từng đường nét thì em thấy là đúng là chuẩn, không cần chỉnh rồi, không một đường nét thừa. Chúng ta sẽ có bếp hình chữ Y với cái phần quy trình rất là hợp lý về mặt công năng nhé. Đầu tiên là đi chợ về này, gia chủ sẽ từ cửa vào bước qua đây, và đây sẽ là tủ lạnh này, để có thể cất trữ những cái loại thức ăn mà cần giữ lạnh luôn, ví dụ như là sữa này, hay là những cái món đồ như kiểu là kem hay trái cây. Sau đó thì sẽ đến bồn rửa này, bếp nấu phía bên này, máy rửa bát, và đặc biệt là có rất nhiều những cái hệ tủ kịch trần phía bên trên. Bên dưới cũng có rất là nhiều ngăn kéo để cho gia chủ có thể thoải mái lưu trữ đồ. Cái khu bếp này cũng được các kiến trúc sư của QPS Home thiết kế rất hợp lý luôn. Ngoài cái chuyện là đi chợ về lưu trữ thực phẩm ở trong này như Khánh Linh nói ấy, thì khi mà người ta chế biến đồ ăn thì chúng ta cũng có thể là lấy đồ ăn ở trong tủ lạnh này ra nhé. Sau đó thì là sơ chế ở bên này, đúng không? Sau khi sơ chế thì chúng ta sẽ phải có một cái không gian hở như thế này để làm gì ạ? Để tẩm ướp trước. Và sau khi tẩm ướp xong ấy, thì bếp nấu đã sẵn sàng ở bên này rồi, và chúng ta sẽ có thể là nấu nướng ở bên này. Sau đó thì chuẩn bị ở cái khu vực bàn đảo bên này trước khi mang ra khu vực bàn ăn ở bên kia để gia đình cùng dùng bữa. Đó, cái quy trình ở trong này được các kiến trúc sư tính toán hết sức hợp lý. Do vậy là khi mà chúng ta đứng ở trong khu bếp này ấy, thì chúng ta sẽ mất rất là ít cái thời gian để mà di chuyển và có thể làm chủ khu bếp này một cách rất là dễ dàng. Ngoài ra có một cái tip nho nhỏ nữa dành cho mọi người hãy lại gần đây. Có rất nhiều người bạn của mình khi mà nhờ mình tư vấn là khu bếp nên để máy rửa bát ở đâu ấy, thì cái vị trí để máy rửa bát ấy, nó nên là vị trí như thế này. Không biết tại sao, bởi vì khi mà chúng ta dùng bữa xong nhé, thì toàn bộ cái phần bát, đũa, vân vân mọi thứ chúng ta sẽ rửa ở khu vực này. Sau khi tráng qua ấy, thì mọi người chỉ cần đứng ở đây thôi và mở máy rửa bát lên cho vào đây luôn. Nên là có nhiều căn ấy, là người ta có thể để máy rửa bát ở bên này hay ở bên phía bên kia chẳng hạn. Thì sau khi em tráng qua bát để cho máy rửa ấy, thì em sẽ lại phải bưng ra tận đây. Nước rớt ra khắp nhà.
nước sẽ rớt ra và sau đó chúng ta sẽ lại mất công lau chùi ở đây. Rồi. Thì đây chính là những cái chi tiết rất là nhỏ thôi, nhưng nếu mọi người có theo dõi chương trình ngày hôm nay thì mọi người cũng hãy để ý một chút, để sau này biết đâu mọi người xây nhà mọi người sẽ đỡ mất thời gian để mà điều chỉnh cái khu bếp mình làm sao để cho nó thuận tiện, để cho nó hợp lý, đúng không? Chi tiết nhỏ nhưng mà rất là chu đáo. Đấy là đối với những ai mà dùng máy rửa bát. Còn đối với những hộ gia đình nào mà rửa bát trong chậu rửa bình thường thì mọi người hãy lưu ý nhá. Thiết kế chậu rửa âm xuống rất là dễ dàng vệ sinh. Khi mà chậu bên ngoài mà có ướt ấy, lau một cái là xuống luôn. Đây, rất sạch sẽ. Mình cứ thế này, mình lấy khăn mình vuốt xuống thôi, đúng không? Rồi. Chứ nếu mà nó có một cái gờ ở đây nữa thì đúng là rất mệt đấy. Rất mệt. Rồi, ngoài ra thì có những cái chi tiết khác như là tủ bếp thì cao kịch trần này, hay là phải làm nhiều tủ bếp, hay là có nhiều thiết bị thì thôi chúng tôi đã đề cập rất là nhiều lần ở trong rất nhiều video rồi, nên là bây giờ anh em mình xin phép là không nhắc lại quá nhiều nữa, đúng không? Nhưng mà về phần chất liệu ấy thì các kiến trúc sư của QBet Home có chia sẻ rằng đây sẽ là chất liệu đá nó pha lẫn một chút thạch anh và đã được xử lý chống thấm, cho nên là khi mà chúng ta dù là đá tự nhiên nhưng mà dùng để làm cái phần bản đảo này thì nó vẫn rất là hợp lý. Mà tại sao người ta lại dùng cái đá tự nhiên này, cái màu này để làm mặt bản đảo? Bởi vì là sao? Trong cái thiết kế 3D ấy, là cái màu gỗ công nghiệp ở dưới này nó sẽ quện vào cái màu bản đảo ở trên và nó phải là cái tông màu sáng thì nó mới ăn nhập với nhau. Thì đó chính là lý do mà tại sao các kiến trúc sư lại sử dụng cái chất liệu này. Nhưng mà ở cái khu vực bàn ăn này nhá, thì nó lại là chất liệu đá nhân tạo. Đá nhân tạo nó cứng, nó chắc, nó bền và cái vân của nó cũng rất là đẹp. Và để cho gọi là chắc cú hơn nữa thì các kiến trúc sư cũng có phủ lên đây một lớp phim để bảo vệ. Lớp phim này anh nghe nói đâu đến khoảng tầm 1,7 triệu, 2 triệu một mét vuông. Và khi mà phủ lên đây ấy, thì nó có cái khả năng chịu nhiệt lên đến khoảng tầm 150 độ. Do vậy là nếu như gia chủ mà có ngồi đây cắm cái bếp điện để ăn lẩu chẳng hạn thì cũng hoàn toàn yên tâm luôn, không sợ là cái mặt bàn này nó bị ảnh hưởng. Đây cũng là một cái giải pháp rất là hay nếu như mọi người mà có cái mặt bàn đá kiểu như thế này mà không muốn bị xước, không muốn bị hỏng nhanh thì mọi người có thể là tráng một lớp phim lên nhỉ. Và khi bước sang không gian bên này thì chắc chắn rằng mọi người sẽ nhận ra ngay đây chính là phong cách hiện đại pha một chút sang trọng. Và đứng ở đây thì em thấy là không gian này được bao phủ bởi rất là nhiều những cái màu sắc trung tính này, nhẹ nhàng, ví dụ như là màu nâu rất là êm ái đối với thị giác của chúng ta, đến từ màu của sàn gỗ này hay là bộ sofa này rất là nhẹ nhàng. Để nhắc đến cái sự nổi bật nhất trong không gian phòng khách này thì không thể không kể đến phần trần được ốp gương. Đây là một chi tiết khá là hay, giúp cho không gian này của chúng ta cảm giác rộng hơn, cao hơn, như kiểu là thông tầng. Và bên cạnh đó thì phần trần cũng có được bo tròn, nó tạo nên một cái sự ngăn cách không gian rất là mềm. Cái không gian phòng khách sẽ được ôm trọn phía bên dưới, rất là hay. Đúng rồi. Bên cái thành trần này là người ta lắp cái cửa gió điều hòa. Đấy, nó không phả thẳng xuống, thẳng đứng như thế này mà lại phả ngang từ phía bên này, nó phả sang bên này này. Do vậy là khi mà toàn bộ những thành viên trong gia đình ngồi ở đây chẳng hạn thì sẽ không bị khó chịu bởi cái hơi lạnh của điều hòa, đúng không? Đấy là chi tiết rất là nhỏ thôi. Ngoài ra thì các cái hệ thống chiếu sáng cũng được đặt ở những cái nơi rất là hợp lý và có kịch bản. Nhà này thì cũng được dùng điện thông minh. Chúng ta có thể điều chỉnh đèn này, điều chỉnh rèm, điều chỉnh rất nhiều thứ thông qua app hoặc thông qua những cái bảng điều khiển rất là đơn giản, thế nhưng mà nó cực kỳ tiện. Túm lại là nó sẽ mang đến cho gia chủ một tinh thần hết sức nghỉ dưỡng khi mà ở trong một không gian như thế này. Và theo chia sẻ của đơn vị thiết kế ấy, thì cái bộ sofa này nó được làm bằng chất liệu là nỉ. Tại sao lại không phải là da mà nó lại là nỉ thì cũng lại là một cái câu chuyện hết sức thú vị, là gia chủ thì có nuôi chó và bình thường ấy thì các chú cún sẽ được để ở đây, không muốn để ở bên ngoài nhé, thì các kiến trúc sư cũng phải để một cái khu vực này để cho các chú cún gọi là không bị nắng này, không bị tác động bởi thời tiết. Thì đây cũng là một cái góc rất là riêng tư. Và bình thường ấy thì chó thì nó sẽ rất hay kiểu nghịch, nó sẽ hay hiếu động thì nó sẽ nhảy lên ghế, và nếu như mà ghế này mà chúng ta sử dụng chất liệu da thì nó nhanh xước, cho nên là lựa chọn chất liệu nỉ ở đây thì cũng hoàn toàn là hợp lý, đúng không? Đấy là những chi tiết nhỏ thôi nhưng mà nó cho chúng ta thấy được là những cái tính toán hết sức là chi tiết, cẩn thận và tỉ mỉ của đơn vị thiết kế. Quên mất là cái không gian ở trong này thì ngoài cái chỗ là là để gia chủ có thể để những chú cún của mình ở đây thì ở bên trong này nó sẽ là phòng vệ sinh khép kín. Và phòng vệ sinh khép kín ấy, thì cái cửa nó sẽ lại quay ở phía bên này. Do vậy là khi mà gia chủ có khách đến chơi chẳng hạn, mà nếu như người ta có sử dụng phòng vệ sinh này thì cũng là một cái không gian rất là riêng tư và tạo sự thoải mái. Nếu mà cửa mà quay ra đây là mọi người sẽ rất là ngại. Đấy, ra là nhiều khi là mình vừa đi vệ sinh xong, mình rửa tay các thứ này kia xong, đúng không? Xong mình mở cửa mình đi thẳng ở đây trong khi mọi người đang ngồi ở ngoài này thì nó sẽ lại hơi kiểu không tự nhiên cho lắm, đúng không? Không thoải mái lắm. Thì đấy, mọi người lưu ý nhá.
Đấy là những cái thiết kế mà nó nhỏ thôi nhưng mà nó rất là ok đấy mọi người ạ. Ngoài ra thì lúc nãy mình có giới thiệu tới mọi người rằng đây là một căn hộ có tên là Garden Villa. Thế tại sao lại là Garden Villa? Bởi vì căn này có một cái khu vườn phải nói là rất đặc biệt, rộng tới 40 m² ở bên ngoài mà ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng khám phá. Rồi, đây chính là khu vườn mà nhà ép muốn giới thiệu tới mọi người. Khu vườn này của chúng ta thì sẽ có diện tích là khoảng 40 m². Một khu vườn phải nói là rất rộng đúng không? Ở trong nhà một sàn có 60 m², vườn đã 40 m² rồi. Xứng danh là Garden Villa. Và ở bên ngoài này thì chúng ta vẫn sẽ có chậu rửa này, xích đu này, những loại cây nhỏ nhỏ như là cây cà chua này hay cây chanh. Để làm gì? Để khi mà gia chủ, anh chắc chắn là gia chủ là thích nấu nướng luôn. Thì là mới có những loại cây như kiểu cà chua hay là cây chanh này, thỉnh thoảng là nhà mà có cỗ bàn thì đấy là chạy ra ngoài này. Đây rau sống cũng có luôn nhá. Phải su hào, không, cải kêu. Cải kêu đấy, có rất nhiều loại cây để mà gia chủ có thể ra đây để mà thu hoạch. Và Khánh Linh biết là cái bộ bàn ghế ở ngoài trời này nó sử dụng chất liệu gì không? Đây là chất liệu ván đã đóng thuyền nhưng mà lại mang đi đóng bàn. Nó vui một chút vậy thôi. Đây là cái chất liệu gỗ đóng tàu mà người ta sử dụng làm bàn ăn ở ngoài trời này thì phải nói là nó cực kỳ bền vì đóng tàu mà. Đúng rồi, nhưng sao có những cái lỗ này à? Đấy. Ngày xưa là tàu đúng không? Đúng rồi, ngày xưa là tàu thì người ta tái chế thành cái bộ bàn ghế ăn ở ngoài trời này. Thì đây cũng là những chi tiết mà phải nói là hết sức sáng tạo. Và khi mà ngồi ăn ở ngoài này thì những cái bộ bàn này nó vừa chắc chắn mà nó lại còn bền nữa quý vị ạ. Khánh đây này, phải nói là không ngờ rằng là cái thang bộ ở trong cái căn hộ mà một mặt sàn nó 60 m² nó vẫn lại cứ thoải mái như thế này nhỉ. Di chuyển không hề có một chút nào gọi là mệt mỏi hay là khó chịu, bởi vì là cái thiết kế của nó rất là hợp lý. Và ở trên này thì chúng ta đang ở tầng 2 này, và tầng 2 thì sẽ là 4 phòng ngủ như chúng tôi vừa giới thiệu và có 2 phòng vệ sinh ở bên này. Thế nhưng mà cái câu chuyện mình đang muốn chia sẻ với mọi người á là trải lòng một tí nhá. Thì trải hộ. Nếu như mà mọi người mà nhìn cái ảnh hiện trạng ban đầu của căn này thì mọi người mới thấy được là cái công sức của đội ngũ kiến trúc sư đã bỏ ra là như thế nào. Ban đầu nó là một căn thô, nó chỉ có một sàn này và trần rất là cao. Người ta đã phải đổ dầm ở trên này. Sau đó thì chia lại các phòng, và các phòng này thì đều là tường gạch này, rất là chắc chắn chứ không phải là cao nhé. Làm rất là cẩn thận, và toàn bộ những cái phần gọi là chất xám rồi là bao nhiêu công sức xây dựng cải tạo như thế mà cái chi phí hoàn thiện cho căn này nó chỉ rơi vào khoảng 2 tỷ đồng là cả sân vườn này. Thì Khánh Linh mới thấy là đi làm lại mỗi tình cảm là nhiều khi nó cũng đúng thật đấy chứ nhỉ? Đúng đấy. Thực sự đây là một con số, một cái chi phí quá là hợp lý khi mà chỉ với khoảng 2 tỷ đồng chúng ta sẽ có tổng diện tích sử dụng là 120 m², cộng với cả sân vườn 40 m². Và công năng được chia phải nói là vô cùng hợp lý. Đúng và hoàn hảo. Mà cái phần việc là rất nhiều, như mình đã vừa nói mọi người ấy, là chưa có 2 sàn như thế đâu, mọi người phải tự đổ dầm, là tự xây tường, tự chia phòng lại, cả bê tông nhá. Tự đi lại hết các đường ống, tức là nếu mà nói về cái công sức lao động ấy là rất nhiều. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những phòng ngủ ở trên tầng 2. Ở đây chính là phòng ngủ đầu tiên mà chúng tôi muốn giới thiệu với mọi người. Phòng to nhất, đẹp nhất, đây, nhiều option nhất ở trong căn hộ này. Đây chính là phòng ngủ master. Và vẫn phải nhắc lại mọi người là ở trên tầng 2 của chúng ta là chỉ có 60 m² thôi, nhưng mà có đến tận 4 phòng ngủ, 2 phòng vệ sinh. Nói thực ra thì là nó không phải là quá rộng rãi gì đâu. Tuy nhiên thì nó lại rất là đầy đủ. Chúng ta có từ tủ quần áo âm tường này, một chiếc giường ngủ có kích thước rất là lớn này, bàn làm việc kết hợp với bàn trang điểm này. Vẫn có cái phần vách đầu giường cũng được trang trí rất là cẩn thận này, táp đầu giường. Ngoài ra thì ở phía bên ngoài này chúng ta còn có khu vực lô ra để gia chủ có thể ngồi uống trà hay là hóng gió ở ngoài trời vào những ngày thời tiết đẹp. Và view của căn này thì lại nhìn thẳng xuống khu vực hồ bơi mà chúng tôi bắt đầu chương trình ở phần đầu chương trình á. Như anh Duy vừa nói thì đây là một phòng ngủ với một cái diện tích không phải là quá lớn, nhưng mà chúng ta vẫn có rất là đầy đủ công năng. Giường ngủ lớn này, bàn trang điểm với gương lớn này, tủ quần áo này, rồi là phía bên này thêm tủ phụ kiện, và đằng sau cánh cửa giống khuôn này chính là phòng tắm, phòng vệ sinh khép kín. Đúng là kéo co thì vẫn ấm. Đúng rồi, đây này. Anh vừa phát hiện thêm chi tiết nữa là tủ lạnh mini để ở đây. Thế cho nên là gia chủ là ở trong cái phòng này là gần như là full option luôn, không thiếu một thứ gì cả. Đấy, thậm chí có nhiều phòng ngủ rộng hơn nhưng mà có khi lại không có tủ lạnh mini như thế kia đâu. Rất hay. Rồi, mời mọi người đi sang tiếp những phòng ngủ còn lại ở trong căn hộ này nhé. Lối đi này sẽ dẫn chúng ta tới 3 phòng ngủ còn lại, và đây là một trong 3 phòng ngủ đó. Phòng ngủ này thì nó sẽ không có cửa hướng ra ngoài, tuy nhiên thì các kiến trúc sư vẫn khéo léo trổ một ô cửa như thế này để biến nó trở thành một phòng ngủ không phải là phòng ngủ tự kỷ,
Đúng rồi, tóm lại là vẫn sẽ có khoảng không thông ra phía bên ngoài Đúng với rồi. ánh sáng này, để cho nó đỡ bí. Đó, và phòng này thì có thể là dành cho khách này. Phòng bên này thì sẽ là phòng ngủ dành cho ông bà với ô cửa rất là thoáng ở bên ngoài, và một phòng ngủ còn lại nằm ở ngay phía bên này. Mời mọi người vào đây. Bởi vì như chúng tôi đã vừa nói thì gia chủ cũng đang ở bên phố, căn này chỉ là về nghỉ dưỡng cuối tuần thôi, cho nên là cái nhu cầu nghỉ ngơi và học hành nó cũng sẽ rất là nhanh, nên nó không cần thiết phải quá là cầu kỳ hay là có nhiều đồ. Thì đây cũng là một cái không gian mà mình nghĩ là nó cũng là vừa phải rồi. Và chúng ta vẫn sẽ có một chiếc giường này ở phía dưới này, để tận dụng diện tích thì có những cái ngăn kéo để đồ, và cửa để nhìn ra bên ngoài lấy ánh sáng tự nhiên các thứ. Nói chung là thiết kế đến thời điểm này thì cũng vẫn chưa chê được ở điều nào cả. Đúng rồi, và phòng ngủ này thì còn có cả một cái hệ tủ quần áo đẩy đồ phía bên trong này nữa. Đấy, tận dụng không gian, tăng thêm không gian lưu trữ, quá thông minh. Và vừa rồi chúng ta đã vừa cùng nhau tham quan, review và trải nghiệm một căn Garden Villa tại Swan Lake Onsen Eco Park. Và theo mình đánh giá thì đây là một căn hộ nó mang đúng những gì đặc trưng của QPS Home này. Vừa được tính toán một cách hết sức là cẩn thận, tỉ mỉ, thông minh, hợp lý. Đúng lại là chưa tìm được một góc nào để chê cả. Không biết là quan điểm của Khánh Linh về căn hộ này cũng như là QPS Home thì như thế nào? Khánh Linh rất là đồng ý với những cái nhận định của anh Duy, và em thấy là ban đầu đây là một cái bài toán khó, và các kiến trúc sư của QPS Home cũng đã giải bài toán này một cách rất là mỹ mãn. Thực sự là không có chỗ nào để chê cả, từ công năng cho đến thiết kế. Và nếu như mọi người mà có quan tâm đến những thiết kế này, những thiết kế tương tự thì hãy liên hệ đến QPS Home để có cho mình một công trình thật là tuyệt vời nhé. Đúng rồi, và nhớ đọc password là nhà ép để có những ưu đãi đặc biệt riêng dành cho quý vị nhé. Và nếu như quý vị còn thắc mắc nữa thì đây là một công trình có cái chi phí hoàn thiện là chỉ khoảng 2 tỷ đồng thôi. Mọi người hãy để lại comment ở phía dưới để chúng tôi biết xem là suy nghĩ của mọi người như thế nào nhé. Và nhà ép thì rất cảm ơn mọi người ngày hôm nay đã bớt một chút thời gian quan tâm theo dõi chương trình của chúng tôi. Trong thời gian tới thì chắc chắn là chúng ta sẽ gặp lại nhau với rất nhiều công trình hay, đặc biệt và ý nghĩa. Và trong thời gian chờ đợi thì nhớ đăng ký để ủng hộ team này mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào, cảm ơn và hẹn gặp lại. Bye bye.